cao bằng đầu người luôn, đôi bánh lồng vĩ đại. Nó cao và gần bằng đầu em luôn. Tôi bánh lồng cao 1,5 m đây, chiều ngang 1,2 m này. Máy gì mà chà bá vậy à? Thùng xe cao 1,6 m khít. Trời ạ. Kít luôn cái thùng xe. Cao 1,5 m bác Kha ơi, ngang 1,2 m. Máy to, có đôi bánh lồng đã thật. Ô nó to như thế này dập lạ thì phê phải biết các bác ạ. Nắng quá.
thùng xe 1m7 mà để lọt còn thừa được có 15 phân một bên thôi. Chú ra đi, không tí đích vào được. Thừa được đúng 15 phân. Bên này xít xịt rồi. Quá to, cao bằng chú này luôn. Thấp hơn chú ấy một cái mang tay. Đấy, cái đôi bay lồng nó phải thấy. Nặng quá. Ngày hôm nay nhẹ nhàng thôi, em đi chỉ có đôi lồng này thôi, không có nhiều. Hết cày em lại quay về bữa lăn nhé. Ôi em chào các bác, em kết thúc để ghi hóa đơn đã.